Thân chào cả nhà, không nên xem chùa đâu đó. Nhớ đăng ký, like, comment để ủng hộ tin nha. Vào buổi sáng, tôi nhận được một tin nhắn. Gần đây trong thành phố xảy ra án mạng. Kẻ giết người vẫn đang chạy trốn. Vui lòng đóng cửa ra vào và cửa sổ và đừng ra ngoài. Lúc này có người gõ cửa. Kiểm tra nghiệp vụ. Tôi sửng sốt, khu phố của chúng tôi căn bản không có nghiệp vụ. Xin chào, kiểm tra nhà. Nhưng tôi vẫn còn trong bồn tắm, không thể mở cửa được. Tôi nhanh chóng mặc quần áo vào. Đang chuẩn bị mở cửa, đột nhiên nghĩ đến tin tức vừa nhìn thấy. Vì sự an toàn, tôi trên mắt mèo quan sát tình hình trong hành lang. Người mặc đồng phục bảo vệ ngoài cửa đang ghi lại cái gì? Đột nhiên đèn trong hành lang tắt. Tôi đột nhiên nhận ra, không phải là đèn trong hành lang tắt, mà là người ngoài cửa đặt toàn bộ khuôn mặt vào mắt mèo trước cửa nhà tôi. Tôi thậm chí có thể tưởng tượng một người đàn ông trên cửa nhà tôi mở mắt nhìn thẳng vào mắt mèo. Tôi nhìn vào mắt anh ấy. Tôi sợ đến nỗi không dám chớp mắt, càng không dám phát ra âm thanh. Tôi chợt nghĩ đến một chuyện. Chủ sở hữu cộng đồng và nghiệp vụ của chúng tôi không vui, đã ngừng hoạt động lâu rồi. Sao hôm nay nhớ ra đến nhà kiểm tra rồi? Bị nhìn một lúc, thấy trong nhà tôi không có động tĩnh gì, rồi quay người đi gõ cửa phòng đối diện. Xin chào, kiểm tra nhà. Tôi là 501, đối diện là 502. Có một người đàn ông khoảng 30 tuổi. Anh ấy hiếm khi ra ngoài, có lẽ cũng giống tôi. Nghiệp vụ gõ cửa mấy lần, không lâu sau thì cửa mở. Hai người nói gì ở cửa. Nghiệp vụ bị Tiểu Ca dẫn vào cửa. Hành lang yên tĩnh trở lại. Tôi càng nghĩ càng không đúng. Nghiệp vụ sẽ đến nhà kiểm tra muộn như vậy. Tôi lấy điện thoại ra, kiểm tra xem có thiếu tin nhắn gì không. Kết quả không có. Bởi vì giá rẻ. Tôi đang ở một nơi tương đối xa xôi, nhà mua trong khu phố, vì giao thông không đặc biệt thuận tiện. Vì vậy, tỷ lệ kẹt xe không cao. Tòa nhà này của tôi chỉ có 4 hoặc 5 hộ. Đột nhiên điện thoại nhắc nhở có người kết bạn với tôi. Ghi chú đầy đủ là 502. Hàng xóm nam đối diện tôi thêm tin nhắn kết bạn là xin chào. Tôi là hàng xóm của 502 đối diện với bạn. Nghiệp vụ tối nay đến nhà bạn kiểm tra chưa? Tôi lập tức ngơ ngác. Người quản lý nghiệp vụ vừa vào nhà anh ta, hắn liền kết bạn với tôi hỏi tôi đây là tình huống gì vậy? Tôi đã không thông qua bạn của anh ấy ngay lập tức, định nhắn in với em gái tôi ở tầng dưới trước. Em gái sống ở tầng dưới là một sinh viên đại học, bởi vì người ta tương đối hòa thuận. Vì vậy, tôi đã thêm WeChat cô ấy xin chào. Tôi là chị Diệp Linh sống trên lầu của bạn. Tối nay nghiệp vụ đến nhà bạn kiểm tra chưa? Nhưng đợi rất lâu rồi vẫn không nhận được trả lời. Gần 10 giờ rồi, chắc là cô ta ngủ rồi. Bên kia 502 cũng không tiếp tục gửi tin nhắn. Lúc này tôi mới phát hiện, nghiệp vụ vào 502 đã 20 phút rồi. Tôi đứng ở cửa, không nghe thấy ai đi ra từ 502. Tôi lại một lần nữa ở chỗ mắt mèo. Tất cả những gì có thể nhìn thấy là hành lang tối đen. Lúc này điện thoại di động nhận được tin nhắn của em gái dưới lầu. Cô ấy trả lời có. Vừa kiểm tra xong nhà tôi. Tôi thầm thở phào nhẹ nhõm. Xem ra là bị tin tức hôm nay dọa rồi. Tôi liếc lại tin nhắn trong điện thoại. Cái nhìn này tôi luôn cảm thấy có gì đó không ổn, nhưng lại không nói được. Nghiệp vụ vào 502 gần nửa tiếng vẫn chưa ra. Tôi lại gửi tin nhắn cho em gái tôi ở tầng dưới. Xin lỗi vì đã làm phiền bạn một lần nữa. Tài sản đến nhà bạn kiểm tra bao lâu rồi? Có thể nửa tiếng. 5 chữ đơn giản. Có thể nhìn thấy trong lòng tôi dựng đứng. Cuối cùng tôi cũng phát hiện ra có gì đó không ổn. Em gái sinh viên dưới lầu. Trước đây bất kể gửi tin nhắn gì cho tôi, tất cả đều thêm một túi biểu cảm. Nhưng lần này hai tin nhắn không chỉ không có túi biểu cảm, thậm chí không có dấu chấm câu. Tôi đang nghĩ. Trong hành lang đột nhiên có tiếng mở cửa. Tôi nhanh chóng nằm xuống cửa xem. Người quản lý nghiệp vụ cuối cùng cũng ra ngoài. Đã ghi mấy bút vào sổ tay rồi quay đi. Tôi liếc nhìn thời gian. 30 phút kể từ khi anh ta vào và ra. Tương tự như những gì em gái tôi nói ở tầng dưới. Có thật là tôi nghĩ quá nhiều không? Đèn trong hành lang tắt rồi. Hành lang lại là bóng tối. Tôi tiếp tục nằm trên cửa quan sát một lúc. Sau khi xác định không có động tĩnh gì mới trở về nhà. Khu phố vào ban đêm rất yên tĩnh. Nhưng nghĩ đến tin tức xuất hiện vào buổi tối, tôi không hề buồn ngủ. Cửa có một cánh cửa sắt. Âm thanh của công tắc rất lớn. Lâu rồi tôi không nghe thấy tiếng đóng cửa. Chẳng lẽ người nghiệp vụ vẫn chưa đi sao? Một ý niệm kinh khủng đột nhiên xuất hiện trong đầu tôi. Người đàn ông tự xưng là nghiệp vụ chắc vẫn còn trong tòa nhà của chúng tôi.
Lúc này, em gái ở tầng dưới gửi tin nhắn xin lỗi, chị Diệp Linh. Vừa rồi tôi đang sơn móng tay, không lấy được điện thoại. Là bạn trai tôi trả lời tin nhắn của bạn. Lần này có dấu chấm câu, có túi biểu cảm. Tôi vừa muốn trả lời, cô ấy lại gửi tin nhắn, chị Diệp Linh, bạn có thấy tin tức hôm nay không? Thật đáng sợ. May mắn thay, nghiệp vụ trong khu phố của chúng ta đã đến nhà. Đúng rồi, bạn không biết phải không? Nghiệp vụ mới trong khu phố của chúng ta. Chú Vương ở tầng 1 là đội trưởng nghiệp vụ. Hóa ra là chú Vương ở tầng 1. Vậy thì anh ấy không ra khỏi tòa nhà là chuyện bình thường rồi. Tôi tự làm mình sợ. Cảm ơn. Trễ rồi, đi ngủ đi. Tin nhắn vẫn chưa được gửi đi. Tay tôi sẽ ở giữa không trung. Trong hình ảnh phản chiếu trên cửa sổ của tòa nhà đối diện, tầng dưới của tôi 401 tối đen như mực. Không bật đèn. Vì không bật đèn, vậy cô ta sơn móng tay như thế nào? May mắn thay, 401 đã gửi một tin nhắn khác ngay lập tức. Được rồi, chị Diệp Linh, chúng tôi ngủ rồi. Bạn cũng nghỉ ngơi sớm đi, chúc ngủ ngon. Thì ra là ngủ, nhưng tại sao lại yêu cầu? Giao diện điện thoại di động của tôi ở trong nhóm chủ sở hữu. Tin nhắn cuối cùng trong nhóm là do chú Vương gửi vào buổi sáng. Lúc 8 giờ sáng, đã gửi dự báo thời tiết hôm nay trong nhóm. Lời khuyên ấm áp của anh ấy là buổi tối sẽ có dông bão. Hãy nhớ lấy quần áo trên mái nhà. Ma quỷ xui khiến, tôi mở ảnh đại diện của chú Vương. Yêu cầu kết bạn với anh ấy. Không ngờ anh ấy lại thông qua trong vài giây. Chào chú Vương, tôi là hàng xóm trên lầu. Tôi muốn hỏi, tối nay tổ chức nghiệp vụ có kiểm tra không? Chú Vương cũng nhanh chóng trả lời đúng. Không phải nói có kẻ giết người biến thái sao? Nghiệp vụ sẽ tạm thời tổ chức kiểm tra tại nhà. Bây giờ bạn đang ở nhà phải không? Tôi sẽ lên ngay. Bạn đã bao giờ đến 401 chưa? Đúng vậy. Lần trước tôi mượn máy sấy tóc của em gái dưới lầu. Tôi muốn trả lại, nhưng gửi tin nhắn và gọi điện thoại cho anh ta đều không trả lời. Vậy là anh ta không có ở nhà. Tôi vừa gõ cửa cũng không mở. Bây giờ bạn có ở nhà không? Tôi sẽ lên đây. Nhận được tin nhắn này, điện thoại của tôi suýt rơi xuống đất. Anh ta nói sao? 401 không có ở nhà, nhưng em gái dưới lầu rõ ràng nói chú Vương đã đến nhà cô ấy rồi. Một người nói đã từng, một người nói chưa từng đến. Cái quái gì thế này? Chắc một trong hai người đang nói dối. Thấy tôi không trả lời, anh ấy gửi lại rồi. Bạn sống ở 501 phải không? Bạn có ở nhà không? Ở nhà thì tôi lên đây. Tối nay không kiểm tra xong nghiệp vụ không thể giao hàng được. Chúng ta đều phải đăng ký. Thấy tin nhắn không? Tôi sẽ ra ngay. Lát nữa nhớ mở cửa nhé. Chú Vương sống 101, một ông già vừa nghỉ hưu. Vừa tròn 60 tuổi, sức khỏe tốt. Âm thanh lớn, trái tim ấm áp. Luôn trông vui vẻ. Nhưng lần này thì sao? Từ tin nhắn của anh ấy thể hiện cảm giác cấp bách và áp bức. Để bảo hiểm, tôi trực tiếp trả lời xin lỗi chú Vương. Hôm nay tôi không ở nhà, tôi sống ở nhà bạn học của tôi. Ngày mai bạn lại lên kiểm tra được không? Không phải bạn vừa nói muốn xuống trả lại máy sấy tóc sao? Cô ấy ở nhà, tối nay tôi sẽ trả lại. Hóa ra cô ta không có ở đây. Vậy thì hôm khác tôi sẽ trả lại cho cô ta. Sau khi tin nhắn được gửi đi, Vương Thúc bên kia không còn trả lời nữa. Bây giờ có vẻ như vậy, Vương Thúc và 401 rõ ràng Vương Thúc càng không đúng. Nhưng tôi không có bằng chứng, cũng không thể nói có gì sai. Quên đi, dù sao cho đến bây giờ, hình như cũng không có chuyện gì xảy ra. Nhìn xem, gần 12 giờ rồi, tôi vừa muốn ngủ. WeChat lại đổ chuông rồi. Lần này là yêu cầu kết bạn từ 502. Xin chào, tôi chỉ muốn hỏi, bạn nghĩ tối nay có gì đó không ổn sao? Nhìn thấy anh ấy gửi câu này, tôi không buồn ngủ. 502 hẳn cũng phát hiện. Tôi nhanh chóng thông qua yêu cầu kết bạn của anh ấy. Sau đó hỏi anh ta tại sao lại nói như vậy. Tối nay anh có nghe tiếng chó sủa ở tầng 3 không? Tôi mới nhớ ra, chị gái tầng 3 nuôi chó. Tôi thường nghe thấy tiếng chó sủa vào giữa đêm, nhưng tối nay quả thật không nghe thấy tiếng chó sủa. Tôi tiếp tục trả lời, có thể là nó ngủ rồi không? Sấm sét. Tai chó rất nhạy cảm, nhưng tiếng sấm đã đánh thức nó từ lâu rồi. Vậy ý bạn là gì? Hồi lâu hắn gửi đến một câu, có thể là những gì bạn nghĩ. Nghe anh ta nói vậy, tóc tôi dựng đứng. Ý tôi nghĩ đó, chẳng lẽ tòa nhà này của chúng ta thật sự có sát nhân, giết con chó rồi? Hãy gọi cảnh sát. Vừa gõ xong câu này, sau một tiếng sấm, có 2 tiếng chó sủa. Lại là báo động giả. Bạn nghe tiếng chó sủa ở tầng 3 không? Có thể là lúc đầu tiếng sấm không đánh thức nó. Lúc này nó tỉnh rồi, có nghe thấy không? Tôi nghe thấy rồi, nhưng hãy cẩn thận. Tôi luôn cảm thấy có gì đó không ổn tối nay. Bạn kiểm tra xem cửa ra vào và cửa sổ đã đóng chưa? Tôi đang quan sát.
Có việc liên hệ với bạn nhé. Tôi trả lời anh ta. Tôi đứng dậy kiểm tra lại cửa ra vào và cửa sổ. Tôi đứng ở cửa. Gió lạnh tràn vào hai bên khe cửa, thổi đến mắt cá chân tôi một trận lạnh lẽo. Đợi đã, tại sao gió lại thổi vào từ hai bên cửa? Tôi nhận ra có người ở cửa. Nhưng tôi đã nhìn ra khỏi mắt mèo rất lâu rồi. Đèn trong hành lang không sáng. Không có ai đứng trước cửa nhà tôi. Tôi lặng lẽ nằm xuống. Đối diện với khe cửa trong bóng tối, có một người đang nằm dưới cửa nhà tôi. Hắn nằm trên mặt đất, yên lặng quan sát mọi thứ bên trong cửa nhà tôi. Có lẽ bạn có thể thấy tôi đi quanh nhà. Tôi nhanh chóng gửi tin nhắn cho 502. TC hình như đang có người nằm. Nhưng tôi không chắc. Tôi không thể nhìn thấy vị trí của nhà bạn. Bạn có thể xem giúp tôi không? Tôi sợ quá. Bàn tay đánh máy đang run rẩy. 502 đối diện với chúng tôi. Bên kia anh ta có thể nhìn thấy đầy đủ tình hình trước cửa nhà tôi. Nhưng đây là vấn đề. Đêm nay không có trăng. Hành lang tối đen. Ngoài đèn xanh của biển báo, không có gì khác để chiếu sáng. Tôi tiếp tục gửi tin nhắn. Bạn có thấy không? Trong hành lang tối quá. Cẩn thận đấy. Đừng mở cửa. Cũng đừng để hắn phát hiện. Không biết người ở cửa là người hay là cái gì khác. Nhưng bạn tin tôi, có gì đó không ổn ở cửa nhà tôi. Đừng mở cửa. 502 không trả lời tin nhắn ngay lập tức. Sau một thời gian dài, anh ấy quay lại với tôi. Hắn nói có một người đang nằm dưới cửa nhà bạn. Hắn có một con dao trong tay. Tôi nhìn từ mắt mèo nhà tôi. Đối diện 502 ngoại trừ một khối tối màu và một chút ánh sáng xanh lá cây. Không thấy gì cả. Trong hành lang tối quá. Làm sao anh ta có thể nhìn thấy chi tiết như vậy? Con có thể nhìn thấy người cầm dao. Bạn chắc chứ? Tại sao bạn thấy có dao? Dừng lại một chút. Trả lời cửa nhà tôi có camera giám sát. Nhưng hắn nói dối. Dây camera trước cửa nhà anh ta bị cắt. Tôi tự cắt đấy. Tôi không tiếp tục hỏi. Sao hắn lại biết người nằm trước cửa nhà tôi? Và cầm một con dao. Dù sao, hắn đang ở trên thuyền với tôi. So với 502, tôi nghĩ người ở cửa là mối đe dọa lớn hơn. Bạn có thấy rõ đó là ai không? Có phải là chú Vương không? Tôi vừa liên lạc với chú Vương rồi. Anh ấy nói anh ấy sẽ đến nhà tôi để kiểm tra. Trời quá tối để nhìn rõ. Tôi sẽ gọi cảnh sát ngay. Bạn trốn vào phòng đừng ra ngoài. Khóa cửa phòng lại. Tốt nhất là dùng bàn và ghế chống lại cửa. Hắn biết bạn ở nhà. Bởi vì có ánh sáng ở khe cửa và mắt mèo. Chắc chắn rồi. Tôi vừa bước vào một bước. Cửa đột nhiên vang lên tiếng đập cửa. Người đàn ông bên ngoài rõ ràng đã biết tôi đã tìm thấy anh ta. Tôi cũng không giả bộ nữa. Nhanh chóng nhấc ghế lên, bàn dựa sát vào cửa. Cửa bị đập mạnh. Mỗi lần gõ mạnh, tất cả giống như đập vào tim tôi. Trái tim tôi đập thình thịch. Như thể giây tiếp theo có thể nhảy ra khỏi lồng ngực. Cửa của khu vực là cửa chống trộm. Bây giờ lại bị tôi chặn chặt. Tôi thở phào nhẹ nhõm. Tôi không biết người ngoài cửa có phải là chú Vương không. Tiếng động của hắn rất lớn. Hành lang là đèn điều khiển bằng âm thanh. Bây giờ đèn ở hành lang bị anh ta đập sáng rồi. Nhưng tôi không dám nhìn ra ngoài. Chị gái 301 vẫn không thông qua bạn tôi. Em gái của 401 nói rằng cô ấy đã ngủ. Bây giờ chỉ có 402 Tiểu Triệu. Tôi vẫn chưa liên lạc được. Tôi nhanh chóng thêm anh ta thông qua nhóm chủ sở hữu. Ghi chủ tin nhắn đừng đi ra ngoài. Bên ngoài nguy hiểm. Xin vui lòng thông qua bạn bè. Rất nhanh anh ấy đã thông qua đơn kết bạn của tôi. Chuyện gì đã xảy ra? Tôi đã chuẩn bị đi ngủ rồi lại bị bạn đánh thức. Chúa ơi, cuối cùng cũng có người trả lời tôi. Tiểu Triệu của 402 tuổi không lớn lắm, 25-26 tuổi, bình thường sẽ chạy bộ buổi sáng và tập thể dục. May mà còn có một chàng trai trẻ mạnh mẽ. Bây giờ cho dù là địch ở trong bóng tối, chúng ta ở trong sáng, cơ hội thắng cũng lớn hơn một chút. Tôi đã nói với anh ấy đại khái tình hình tối nay rồi. Tôi nói với anh ta là tôi không liên lạc được với 301 và 401. Còn nói với anh ta người ở cửa nhà tôi có thể là chú Vương. Tôi bảo anh ta đừng ra ngoài, cẩn thận. Chỉ cần không ra ngoài chờ. Cảnh sát đến thì chúng ta sẽ ổn thôi. Nhưng 402 lại chậm rãi trả lời tôi một cái. Chú Vương, không phải anh ta vừa đến nhà tôi kiểm tra cửa sổ sao? Để tôi lên xem, tôi chắc. Tôi đã gửi cho anh ta. Người đàn ông ở cửa có một con dao. Tôi nói người ở cửa có dao rất nguy hiểm. Đừng lên đây. Hắn có dao, bạn đi xem tin tức đi. Tối nay xảy ra án mạng ở chợ rau Thành Tây. Kẻ giết người vẫn chưa bị bắt. Rất có thể là người đàn ông ở cửa. Hơi kích thích. Đây không phải là công tác đi bộ. Bạn yên tâm đi bạn ơi, tôi đã luyện qua rồi. Hắn có dao, tôi cũng có. Tôi vẫn đang tự vệ.
Bạn đừng sợ, không phải bạn vừa nói 502 cũng ở nhà sao? Bạn yêu cầu anh ấy giúp tôi thu hút sự chú ý. Tôi hoàn toàn có thể chế ngự được hắn. Anh ấy nói xong gửi cho tôi một bức ảnh xem. Đây là nước ớt tự làm của tôi. Xịt một chút hắn sẽ lên Tây Thiên. Bình thường chỉ cảm thấy Tiểu Triệu của 402 là một chàng trai tinh thần. Không ngờ đầu óc của thật rất thần kinh. Lúc này hắn lại muốn lên đây đánh đơn. Trên thế giới này sao có thể có loại này? Những người có mạch máu não không bình thường. Tôi tiếp tục khuyên anh ta, đừng lên đây làm loạn. Mục tiêu của hắn bây giờ là tôi. Cứ ở nhà đi. Bạn không đánh được hắn đâu, lát nữa sẽ tự đưa mình vào. Nhưng bên đó không còn trả lời nữa. Thằng nhóc này không phải đã thu dọn đồ đạc rồi sao? Tôi nhanh chóng nói với 502 chuyện này giống như tôi. Nhớ gửi liên tiếp 3 dấu hỏi. Tiếng đập cửa vẫn tiếp tục. Sau khi biết có người đến, hình như tôi không còn sợ hãi nữa. Tôi nhấc ghế ra, nhìn về phía mắt mèo. Một cái nhìn thôi đã làm tôi giật mình. Người ngoài cửa toàn thân đều là máu. Tóc rối lắm. Máu trên mặt là mờ ngũ quan. Nhưng tôi vẫn có thể nhận ra hắn là ai. Hắn không phải chú Vương, mà là bạn trai của em gái 401 ở tầng dưới. Tôi không biết tên đầy đủ. Em gái dưới lầu gọi anh ta là Tiểu Bân. Trên tay trái của hắn cột thật cầm một con dao. Lúc này tay trái hắn cầm dao, tay phải đập vào cửa nhà tôi. Hắn nhìn chằm chằm, cứ nhìn về hướng mắt mèo của tôi. Hắn biết tôi đang nhìn hắn từ mắt mèo. Lúc này người đàn ông ở cửa bị mèo mó, không biết là khóc hay là cười. Hắn há to miệng, không biết đang nói cái gì. Đèn trong hành lang đã tắt. Với động tác của hắn, đèn lại sáng lên. Lúc tối lúc sáng, người ngoài cửa lại toàn là máu. Hình ảnh trông rất lạ. Tôi nhớ, cặp đôi ở tầng dưới có quan hệ tốt. Em gái 401 vui vẻ. Năm nay cô ấy mới là sinh viên năm 2, em gái thường sống ở trường. Cuối tuần mới về ở chung với bạn trai. Tiểu Bân thoạt nhìn cũng là một cậu bé hiền lành. Tôi không biết chuyện gì đã xảy ra với anh ta. Tại sao lại biến thành bộ dạng này? Máu trên người hắn có phải là của em gái dưới lâu không? Và trong tin tức hôm nay, vụ án giết người ở chợ rau Thành Tây có liên quan gì đến anh ta không? Người luôn nằm trước cửa nhà tôi là anh ta. Như vậy trước đây nói muốn lên tìm tôi, Vương Thúc, đã đi đâu? Chú Vương còn không? Tiếng sấm bên ngoài không bao giờ ngừng, trộn lẫn với tiếng gầm của người đàn ông ở cửa. Trong hành lang ồn ào. Người của 402 chắc là không ngu đến mức đi thang máy đâu. Vừa nghĩ xong câu hỏi này, thang máy kêu dừng ở tầng 5. Tôi vừa xác nhận tin nhắn với 502. Nếu 402 thực sự lên, hắn phát ra tiếng động bên trong cửa trước. Ví dụ như cảnh báo đã báo cảnh sát rồi. Đầu tiên thu hút sự chú ý của Tiểu Bân, sau đó đợi đến khi 402 và Tiểu Bân bế tắc không thôi. 502 móc treo quần áo. Cột quần áo không khỏi lấy dao làm bếp đổ dầu cay, bột mì. Dù sao, hãy lấy bất cứ thứ gì bạn có thể sử dụng trong nhà, đi lên giúp 402 cùng nhau khuất phục hắn. Mặc dù đây là cách ngu ngốc nhất, theo mạch não của người bình thường, sao cũng biết, ở nhà chờ cảnh sát là an toàn nhất. Tôi biết cậu bé 402 là thật ấm áp, nhưng tôi không nghĩ anh ta là một kẻ ngốc. Cũng may hắn thông minh. Hắn chỉ nhấn thang máy, nhưng người đó không ở trong thang máy. Sau tiếng chuông thang máy, cửa mở, ánh sáng trong thang máy chiếu xuống hành lang. Nhưng không ai ra khỏi thang máy. 402 là muốn dùng thang máy để thu hút sự chú ý của Tiểu Bân. Tiểu Bân ở cửa của nhiên bị thang máy thu hút sự chú ý. Hắn quay đầu lại, nhìn về phía thang máy. Trong khoảnh khắc này, Tiểu Bân sau lưng đột nhiên xuất hiện một bóng người. Hắn mạnh một cước đá về phía Tiểu Bân đầy máu. Tiểu Bân không kịp phản ứng, bị đá xuống đất. Ngay cả dao trên tay cũng rơi xuống đất. Chân 402 không yên hết, vừa nhìn liền xuống tay chết. Tiểu Bân rõ ràng đã bị đá. Chờ hắn tỉnh lại, 402 đã cầm dao tiến lên một bước, đẩy hắn vào góc chết. Họ đi vào điểm mù của mắt mèo. Tôi không thể thấy chuyện gì đã xảy ra, chỉ mơ hồ nghe thấy tiếng đánh nhau. Nhưng hãy nhìn vào tình hình vừa rồi, rõ ràng là 402 đã thắng. Tiểu Bân xem ra hoàn toàn không phải đối thủ của hắn. Gặp đối diện 502 mở cửa, tôi cũng nhanh chóng mở cửa để giúp đỡ. Nhưng cửa mở được một nửa, tôi nhìn thấy con dao trên mặt đất. Đó là một con dao hoa của dính đầy máu. Lúc này đang yên tĩnh nằm ở cửa nhà tôi.
Tôi lại ở trong đầu lặp lại tình huống vừa rồi một lần nữa. Chờ đã, ánh mắt Tiểu Bân cứ gõ cửa nhà tôi. Ánh mắt hắn không phải là giận dữ, không phải mắt đỏ, mà là sợ hãi. Sao có thể là sợ hãi? Hắn sợ cái gì? Hắn vừa cầm dao bằng tay trái. Tiểu Bân không thuận tay trái. Hắn cầm dao bằng tay phải, nhấn thang máy bằng tay phải mở cửa. Thời điểm quan trọng. Sao hắn lại để dao trong tay trái? Con dao này không lớn, dao trái cây thường dùng để gọt vỏ. Khi hắn nằm dưới cửa nhà tôi, làm thế nào mà 502 lại chìm trong bóng tối? Nhìn thấy Tiểu Bân cầm con dao nhỏ này trong tay, và trong trường hợp tôi cắt camera giám sát của anh ta. Hắn nói là nhìn thấy trong camera giám sát. Hắn đang nói dối. Có lẽ chỉ có một lý do khiến anh ta nói dối. Là con dao này. Là 502 cho Tiểu Bân. Toàn bộ sự việc đột nhiên trở nên rõ ràng. Chú Vương nửa đêm nhận được tin nhắn nói thành phố xảy ra vụ án giết người ác độc. Kẻ giết người không bắt được. Vì vậy, nhận được thông báo phải kiểm tra cửa ra vào và cửa sổ của chủ sở hữu trong khu vực qua đêm. Hắn bắt đầu kiểm tra từ tầng trên cùng xuống tầng 1. Vì vậy, trên tầng 5, đến nhà tôi trước, cuối cùng đi đến 502, hắn gõ cửa nhà tôi. Tôi đang tắm. Chú Vương tưởng tôi không có ở nhà, cho nên đi bên cạnh 502. Chú Vương có thể đã bị giết khi vào 502. Cho nên người đi ra phía sau. Chắc là thay quần áo bảo vệ 502. Hắn mặc quần áo của Vương Thúc, đeo khẩu trang và mũ lên 401. Giết bạn gái trước mặt Tiểu Bân. Đây cũng là lần đầu tiên tôi gửi WeChat cho 401. WeChat của anh ấy trả lời vì lý do kỳ lạ. Cho đến lúc đó, người trả lời WeChat của tôi là 502. 502 cầm điện thoại di động 401. Giết em gái sống ở 401 ngay tại chỗ. Sau khi lại làm tổn thương Tiểu Bân đến mức không thể chống cự, ném hắn trước cửa nhà tôi, thậm chí còn cắt lưỡi hắn. Cho nên hắn ở cửa nhà tôi chỉ có thể làm nhảm, sợ hãi gõ cửa, nhưng không nói được một lời. Cho nên con dao kia thật sự là 502 đặt vào tay hắn. Nhưng ý nghĩa của những gì anh ta đang làm là gì? Xong rồi, vậy bây giờ ở ngoài cửa liều chết đánh nhau 402. Chẳng phải rất nguy hiểm sao? Hắn tưởng 502 là để giúp hắn. Thực ra 502 là đi giết hắn. Tôi nhanh chóng hét lên bên ngoài cửa là kẻ giết người sống ở 502. Chạy đi! Tôi hét vài tiếng. Bên ngoài không có phản hồi. Cửa phòng 502 mở rộng. Bóng của hắn cũng biến mất trong mắt mèo. Chẳng bao lâu sau, tiếng gầm trong hành lang. Tiếng đánh nhau không còn nữa. Trong hành lang lại khôi phục một mảnh yên tĩnh. Tôi đóng cửa lại. Giữ hơi thở. Đặt mắt lên mắt mèo. Tôi nhón chân. Cố gắng tìm hiểu tình hình bên ngoài. Nhưng ngoài một chút màu xanh lá cây, không thấy gì cả. Bên ngoài tiếng mưa gió cũng không nghe thấy gì khác. Gió dưới cửa có mùi máu. Một chút vào khoang mũi của tôi. Tôi không dám ra ngoài. Đột nhiên ngay dưới cửa nhà tôi có tiếng móng tay cào cửa. Có người đang nhẹ nhàng vỗ cửa phòng tôi. Một chút. Bất lực ai? Tôi run rẩy hỏi. Hắn lại gõ 2 cái cửa phòng. Tôi mở cửa. Đó là âm thanh của 402. Cậu ấy không sao? Tôi đứng dậy nhìn vào mắt mèo. Cả hai đâu? Bạn để lão tử vào nói sau. Chết tiệt, tôi sẽ bị thằng nhóc đó đâm chết. Còn ai nữa? Cháu trai sống 502 giống như uống nhầm thuốc. Tôi tưởng anh ta đang giúp tôi chống lại tên sát nhân đó. Không ngờ hắn lại đâm tôi bằng dao. May mà tôi phản ứng nhanh. Còn 502 người thì sao? Tôi hỏi lại không biết. Tôi đâm hắn 2 nhát. Làm sao thằng nhóc kia có thể là đối thủ của tôi? Tôi đánh anh ta đi rồi. Bạn mau mở cửa đi. Không cho tôi vào nữa. Hắn sẽ giết tôi. Tôi lạnh mắt tiếp tục quan sát ở cửa một lúc. Thật sự không nghe thấy gì khác. Cuối cùng tôi cũng mở được cửa. Đèn ngoài cửa sáng rồi. Hành lang là một mớ hỗn độn. Có máu trên tường và trên sàn nhà. Không còn phân biệt được ai là ai nữa. 402 bất lực nắm trước cửa nhà tôi. Hắn che chân. Tôi nhìn kỹ hơn mới thấy chân anh ta bị 502 đâm một dao. Đang chảy máu. Tôi nhanh chóng kéo anh ta về nhà. Đóng sầm cửa lại. An toàn rồi. Tôi tìm cho anh ta thứ gì đó để làm sạch vết thương. Đã báo cảnh sát chưa? Tôi hỏi, vùi đầu xử lý vết thương. Báo rồi. Có thể là do mưa lớn. Cảnh sát không đến.
Tôi đưa miếng gạc cho anh ta. 502 chạy đi đâu rồi, bạn biết không? Tay lau thuốc của hắn. Làm sao tôi biết được? Tôi đưa cho anh ta vài nhát dao. Hắn chạy xuống dưới nhà. Đâu rồi? Tôi đứng sau lưng anh ta. 502 đã chết chưa? Hắn yên lặng quấn vết thương lại. Khi nhìn lên, trong mắt là né tránh. Làm sao tôi biết anh ta chết? Bạn đang nói gì vậy? Giúp tôi ra ngoài ngồi đi. Tay phải hắn giấu đằng sau. Nhưng tôi thấy rõ khi tay phải của anh ta lấy ra. Trong tay giấu con dao nhỏ trên mặt đất vừa rồi. Thấy tôi không động đậy, hắn có chút tức giận. Đến lúc nào rồi bạn vẫn còn ở đây? Nếu đợi cái 502 đó giết lên, tôi không thể đảm bảo cửa của bạn sẽ đỡ được. Tay phải của hắn đang chuẩn bị tiến về phía trước, nhưng giây tiếp theo, một con dao đâm vào tim hắn. Bạn không biết anh ta chết hay không, nhưng tôi biết hắn đã chết, bị bạn giết. Hắn nhìn tôi, đôi mắt đầy khó tin. Hắn còn chưa kịp mở miệng, ngực tôi đâm xuyên qua, máu lập tức lan ra. Tôi rút dao ra, dậm hắn dưới chân. Tôi thấy anh ta ngã xuống từng chút một. Tôi ngồi xổm bên cạnh anh ta, giống như thưởng thức một con mồi. Tôi thường không chọn 10 giờ tối. Gội đầu và tắm lúc 11 giờ, bởi vì đã quá muộn, không thổi tóc, tóc sẽ không khô. Nhìn này, tóc tôi rất nóng này. Tôi không muốn thổi bay nó. Tôi nới lỏng găng tay cao su trên tay, để giấu dấu vân tay của tôi. Người đàn ông trên mặt đất cố gắng nghĩ. Bạn đang nói gì vậy? Đồ điên. Tôi không quan tâm, anh ấy tiếp tục, thật đáng tiếc. Hôm nay tôi dính máu trên quần áo và tóc. Bạn ngửi thấy không? Mùi hôi. Tôi muốn nôn khi nghĩ về nó. Tôi nhìn xung quanh. Sau đó từ dưới bồn rửa tay, lấy ra một bộ quần áo dính máu. Tôi trốn trong đó. Đúng rồi, tôi đã nói với bạn về vụ án giết người ở chợ rau Thành Tây chưa? Thật đáng sợ. Thủ đoạn thật tàn nhẫn. Bạn biết không, tôi đã giết một trong số đó. Nói về chuyện này, hình như anh ta đang có tâm trạng. Mắt hắn mở to. Tôi đã đấu với hắn trên mặt đất. 2 người còn lại là bạn giết phải không? Tôi muốn cảm ơn bạn đã cho tôi một cơ hội tốt như vậy. Nếu không tôi không có cơ hội giết tên khốn đó. Mới chuyển đến khu phố này không lâu, tôi đã tìm thấy sự bất thường của 402. Trước mặt anh ta có vẻ là người bình thường, nhưng anh ta luôn làm những chuyện không ai biết. Lúc đầu trong khu có rất nhiều mèo hoang nhỏ. Từ từ, tôi thấy rằng những con mèo hoang nhỏ đó ngày càng ít đi. Hôm trước tôi đang ở góc dưới đổ thức ăn cho mèo. Mấy ngày rồi cũng không có bánh bao đến ăn. Tôi biết là có chuyện. Tôi ngồi xổm vài ngày trước khi phát hiện ra. Là người của 402. Hắn lặng lẽ bắt mèo hoang trong khu phố, sau đó mang về nhà tra tấn đến chết. Không chỉ vậy, anh ấy vẫn chưa lộ mặt để bắt đầu livestream. Hắn ở ngoài mạng livestream ngược đại giết mèo con. Hắn dùng nước sôi, dùng kéo, tiêm cho chúng đủ loại chất lỏng lạ vào cơ thể. Dù sao thì anh ta cũng đã làm những cách tàn nhẫn nhất mà anh ta có thể nghĩ ra. Loại người này sinh ra là nhân cách chống đối xã hội. Tôi thích quá. Sau đó tôi tìm thấy phòng livestream của anh ấy. Trong phòng livestream của anh ấy, tôi hướng dẫn anh ta giải phóng bản chất của mình dưới hình thức ẩn danh. Nhưng mục tiêu của ta chỉ là biến hắn thành đao của tôi, để hắn giết tên khốn đó. Hắn làm tổn thương người vô tội, chỉ riêng điều đó thì hắn đáng chết. Cuối cùng hôm nay, hắn nói hắn sẽ làm một việc lớn. Tôi lên lầu sớm để xem anh ta ra khỏi cửa. Hắn cải trang. Trên lưng còn có một cái ba lô màu đen. Tôi biết cái ba lô đó là đồ dùng của hắn. Tôi lặng lẽ cắt dây giám sát 502. Cũng cải trang một chút đi ra cửa. Tôi theo anh ta đến chợ rau Thành Tây. Tên khốn đã hại mẹ và tôi cũng ở phía tây thành phố. Nhưng cuối cùng 402 là một kẻ hèn nhát. Hắn chỉ giết mèo, chưa từng giết ai. Trong khoảnh khắc súng tay, hắn do dự, hắn đánh rơi con dao và bỏ chạy. Cuối cùng vẫn là tôi bổ sung một đao cuối cùng. Tôi bắt chước hắn. Giết cha dượng của tôi. Cha dượng tôi là một tay cờ bạc, là đánh cược. Không chỉ vậy, mỗi lần anh ta thua, anh ta lại đánh tôi và mẹ tôi. Anh ấy sẽ không dừng lại cho đến khi mẹ tôi đưa tiền cho anh ấy. Nhiều năm trước, hắn đánh mẹ tôi đủ rồi. Hắn đối với mẹ không còn tiền nữa. Hắn nói gà ở dưới nhà kiếm được nhiều tiền hơn bạn. Sao bạn không chết đi? Ngày hôm sau mẹ tôi mất. Cảnh sát nói là tự tử bằng cách nhảy lầu. Nhưng tôi biết mẹ tôi bị anh ta ép chết. Từ ngày mẹ tôi mất, tôi đã nghĩ rồi, tôi sẽ trả thù. Cuối cùng cũng tìm được cơ hội. Tôi đã huấn luyện một vật tế thần hoàn hảo. Tôi đã có đủ những ngày như thế rồi. Tôi một đao xuống, hắn lập tức xuống địa ngục. Người như hắn nên thối rữa trong địa ngục.
Tôi dính đầy máu. Tôi nhanh chóng thay quần áo đã chuẩn bị trước. Khi về đến nhà, tôi đi tắm. Chuyện xảy ra trước đó. Tôi gặp chú Vương gõ cửa kiểm tra cửa ra và cửa sổ. 502 cũng là cặn bã. Anh ấy thực sự sẽ giúp tôi vứt rác. Nhưng thực ra, mỗi lần anh ta đều lặng lẽ nhặt đồ đạc của tôi. Sau đó mang vào nhà riêng để cất giữ. Làm sao tôi phát hiện ra? Một lần tôi đi ra ngoài, hắn đang ở trong góc, đã đứng trong thang máy rồi. Đứng ngay sau lưng tôi. Tôi đứng trước anh ta, quay lưng về phía hắn. Trong thang máy chỉ có hai chúng tôi. Từ tấm gương phản chiếu trên trần thang máy, tôi thấy anh ta sau lưng tôi, lấy băng vệ sinh của tôi ra khỏi túi. Hắn thật kinh tởm. Tôi muốn nôn khi nghĩ về nó. Hắn cũng nghe nói về kẻ giết người. Chợ Giao Thành Tây cách khu phố của chúng tôi không xa. Hắn cảm thấy cơ hội đã đến. Anh ấy luôn ghét những cặp đôi sống ở 401. Tại sao lại ghét họ? Tôi cũng không biết. Vậy, hắn âm mưu giết chú Vương và em gái dưới lầu, và bạn trai cô ấy. Thậm chí còn muốn giết tôi. Hắn vốn là muốn đổ lỗi cho kẻ giết người ở phía tây thành phố. Chỉ là hắn không nghĩ tới, kẻ giết người thực sự cũng thực sự ở khu phố của chúng ta. Ha ha ha, không đúng. Chú Vương không phải hắn giết. Chú Vương là tôi giết. Người đàn ông số 402 nằm trên mặt đất, ôm ngực, thở hổn hển. Hắn vừa cười vừa chảy máu từ vết thương. Tôi giết rồi, ha ha. Tôi từ phía tây thành phố trở về, tôi sợ quá. Nhưng cùng lúc sợ hãi, tôi lại cảm thấy hào phóng. Ha ha ha, tôi thật là biến thái. Tôi đưa dao cho anh ta. Vậy bạn giết tôi đi. Nhưng anh ta vẫy tay. Đã hết sức rồi. Tôi cầm con dao trong tay hắn, tránh trầu yếu trên người tôi, đâm mấy nhát, lại đập vỡ điện thoại xuống đất, đổ quần áo dính máu vào túi của hắn. Sau khi làm tất cả những điều này, tôi mở cửa ra một khe hở. Sáng sớm bị chó sủa đánh thức. Cửa của tôi bị đẩy ra. Sau đó, một con husky màu xám đen xuất hiện. Hắn nhảy lên người tôi, liếm mặt tôi, liếm tôi dậy. Ngay sau đó là tiếng hô hoán của một cô gái. Giọng nói này tôi biết. Là chị gái ở tầng 3. Hắn đến với con chó của hắn. Cảnh sát phiên ngoại nhanh chóng phá được vụ án này. Nhân vật Triệu Nam của 402 bị biến dạng, là một nhân cách chống đối xã hội. Hắn từ nhỏ đã ngược đãi chó mèo, cho đến khi nảy ra ý nghĩ giết người. Đã thực hiện kế hoạch giết người vào tối hôm trước. Nạn nhân tên là Chu Cường, là một người bán hàng ở chợ. 55 tuổi chết ngay tại chỗ. Triệu Nam chạy trốn đến khu phố nơi mình sống. Vừa vặn gặp phải nghiệp vụ đến nhà kiểm tra phòng. Vì vậy, anh ta đã giết người quản lý nghiệp vụ và người vợ đi cùng anh ta. Cư dân Lam Nguyệt khu phố 502 nhân cơ hội này bắt chước tội phạm, giết một cặp vợ chồng sống ở 401. Cuối cùng hai người Triệu Nam và Đường Tâm gặp nhau ở hành lang. Triệu Nam đâm chết Đường Tâm ngay tại chỗ. Nam cũng bị thương. Anh ta giả vờ bị thương để nhờ cư dân sống ở 501 giúp đỡ. 501 vừa mở cửa thì bị hắn đè xuống đất. Hắn đập vỡ điện thoại của chủ nhân để giết hắn. Nhưng cuối cùng Triệu Nam vì mất máu quá nhiều thể lực không đủ. Cư dân 501 và 301 là chuyện này. Người sống sót trong vụ án. Cảm ơn bạn đã cứu tôi. Nếu không chắc tôi sẽ chảy máu đến chết. Sau khi tôi hồi phục xong, lần đầu tiên vội vã đến 301 nói lời cảm ơn. Anh ấy đang thu dọn đồ đạc để chuyển đi. Nhị Ha ngồi xổm mở cửa, vừa nhìn thấy tôi liền vui vẻ vẫy đuôi. Tôi chạm vào đầu nó. Đáng yêu hơn người nhiều. Tôi đã cho nó ăn rất nhiều lần. 301 lắc tóc dài nhìn tôi, thể hiện một nụ cười đẹp. Cảm ơn cái gì? Cảm ơn. Người đó đáng lẽ phải chết từ lâu rồi. Thấy tôi không nói chuyện, hắn lại nhẹ nhàng trôi vào tai tôi. Bạn tự đâm mình thật là tàn nhẫn. Nếu không phải tôi đến kịp, có lẽ bạn cũng mất quá nhiều máu. Chuyện xảy ra đêm đó, hắn biết. Xong, cái tiếp theo còn tuyệt vời hơn.